nhân xưa mến chào các bạn. Chúng tôi rất vui được gặp lại các bạn trong nội dung ngày hôm nay. Kính chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Sau đây, mời bạn lắng nghe nội dung Càng biết ơn càng giàu có. Người ta thường nghĩ rằng giàu có là có thật nhiều tiền, sở hữu những căn nhà sang trọng, xe hơi bóng loáng hay những tài sản kết xù. Nhưng có một loại giàu có lớn hơn thế, đó là sự giàu có trong tâm hồn. Có những người tiền bạc dư dả, ăn sung mặc sướng, nhưng lúc nào cũng thấp thỏm lo âu. Họ lo mất mát, lo tính toán, lo làm sao để có nhiều hơn nữa. Càng có nhiều, họ càng sợ bị cướp đoạt. Đêm về, nằm trên chiếc giường êm ái trong căn nhà xa hoa, nhưng lòng họ lại bất an, đầu óc nặng trĩu. Có thực sự giàu có không khi tâm hồn không một ngày bình yên? Ngược lại, có những người chẳng có trong tay quá nhiều vật chất, nhưng họ lại sống tự tại và vui vẻ. Họ biết ơn bát cơm nóng hổi trước mặt, trân trọng từng khoảnh khắc nắng mai chiếu qua ô cửa sổ. Họ không mong cầu quá nhiều, chỉ cần mỗi ngày trôi qua trong bình yên, không lo lắng, không muộn phiền. Đó mới chính là sự giàu có chân thật nhất. Tiền bạc có thể mua được nhà cửa, nhưng không mua được một mái ấm hạnh phúc. Tiền bạc có thể mua được thuốc men, nhưng không mua được sức khỏe. Tiền bạc có thể giúp chúng ta có bữa ăn ngon, nhưng không chắc giúp ta cảm thấy ngon miệng khi tâm đầy lo lắng. Tiền bạc có thể giúp chúng ta có những chuyến du lịch xa hoa, nhưng không đảm bảo ta có thể tận hưởng từng khoảnh khắc một cách trọn vẹn. Thứ quý giá nhất trên đời không nằm trong két sắt, cũng không phải trong những con số trong tài khoản ngân hàng, mà nằm ngay trong tâm hồn của mỗi người. Một tâm hồn an nhiên, một trái tim biết đủ, một nụ cười chân thật, đó mới là sự giàu có lớn nhất. Có một câu chuyện kể rằng có một thương gia giàu có đến gặp một vị thiền sư và than thở: "Thưa thầy, con có rất nhiều tiền, nhưng con lúc nào cũng bất an. Con sợ một ngày nào đó con sẽ mất hết. Làm sao để con có thể sống hạnh phúc?" Vị thiền sư mỉm cười, cầm một ly nước, bỏ vào đó một muỗng muối, rồi khuấy lên. Ngài đưa cho thương gia uống. Vị thương gia nhăn mặt: "Mặn quá, con không uống được." Thiền sư không nói gì, dẫn ông đến một hồ nước lớn, rồi cũng bỏ vào đó một muỗng muối, khuấy đều và nói: "Bây giờ con uống thử xem." Người thương gia cúi xuống uống một ngụm, thấy nước vẫn ngọt lành như cũ. Lúc ấy, vị thiền sư ôn tồn nói: "Nỗi lo lắng của con giống như muỗng muối này. Nếu con chỉ chứa nó trong một tâm hồn nhỏ bé, nó sẽ làm con đau khổ. Nhưng nếu con mở rộng lòng mình như hồ nước kia, con sẽ không còn cảm thấy mặn chát nữa." Người thương gia lúc ấy mới ngộ ra, chúng ta cũng vậy. Nếu cứ mãi tham cầu, lo nghĩ, lúc nào cũng chỉ chăm chăm giữ lấy những gì mình có, thì cuộc đời chẳng khác nào một ly nước đầy muối, càng uống càng khổ. Nhưng nếu ta biết mở rộng tâm hồn, biết đủ và buông xả, thì dù có bao nhiêu khó khăn, ta vẫn có thể sống an nhiên như dòng nước hồ trong mát. Một người có hàng tỷ đồng nhưng lúc nào cũng thấy thiếu, thì họ vẫn nghèo. Nhưng một người biết ơn từng điều nhỏ bé trong cuộc sống, luôn cảm thấy đủ đầy, thì dù không có nhiều tiền bạc, họ vẫn sống an vui. Hạnh phúc không nằm ở việc có bao nhiêu, mà nằm ở việc ta nhìn nhận cuộc sống như thế nào. Khi biết ơn một ngày mới bắt đầu, ta đã giàu có hơn rất nhiều người đang sống trong đau khổ. Khi biết tận hưởng một bữa cơm đơn sơ nhưng tràn đầy ấm áp, ta giàu hơn những người ăn cao lương mỹ vị mà lòng đầy phiền não. Khi biết cười trước những khó khăn, biết xem nhẹ những được mất, ta đã giàu có hơn rất nhiều người còn đang chạy đua với cuộc đời mà không biết điểm dừng. Có những người cả đời chỉ chăm chăm tìm kiếm sự giàu có bên ngoài, mà không nhận ra rằng sự giàu có thực sự luôn nằm ngay trong tâm hồn mình. Có những người lúc trẻ cố gắng kiếm tiền, đánh đổi sức khỏe, gia đình, bạn bè, để rồi khi già nhìn lại, nhận ra mình có tất cả, nhưng lại chẳng còn ai bên cạnh để sẻ chia. Lúc ấy, họ mới thấy rằng thứ họ thiếu không phải là tiền bạc, mà là sự bình yên trong tâm hồn. Giàu có bên ngoài không bằng giàu có bên trong. Một cuộc đời đáng sống
không phải là có bao nhiêu tiền, mà là có bao nhiêu nụ cười chân thật. Không phải là có bao nhiêu người ngưỡng mộ, mà là có bao nhiêu người thực sự yêu thương. Không phải là có bao nhiêu của cải, mà là có bao nhiêu bình yên trong tâm hồn. Chúng ta không cần phải từ bỏ vật chất, cũng không cần phải khước từ tiền bạc, mà chỉ cần học cách sống với một tâm hồn rộng mở, biết đủ, biết buông bỏ, biết yêu thương, biết cảm nhận những điều giản dị trong cuộc sống. Đó mới là cách để giàu có thực sự. Vậy nên, hãy thử nhìn lại chính mình. Hôm nay, bạn có đang thực sự giàu có, hay vẫn đang chạy theo những thứ bên ngoài mà quên mất giá trị bên trong? Nếu bạn có một trái tim tràn đầy yêu thương, một tâm hồn biết đủ, một nụ cười nhẹ nhàng trước những sóng gió cuộc đời, thì xin chúc mừng, bạn đã là một trong những người giàu có nhất thế gian này rồi. Biết ơn là một trong những điều quý giá nhất mà con người có thể nuôi dưỡng trong tâm hồn. Khi biết ơn, ta không còn tập trung vào những thứ chưa có, mà trân trọng những gì đang hiện hữu. Lòng biết ơn giúp ta nhìn thấy sự phong phú của cuộc sống, nhận ra rằng dù ít hay nhiều, mỗi người đều có những điều đáng để trân trọng. Có người thức dậy mỗi ngày và than phiền vì công việc quá áp lực, cuộc sống đầy lo toan. Nhưng cũng có những người mở mắt ra đã mỉm cười, vì họ vẫn còn hơi thở, vẫn có một ngày mới để trải nghiệm, để yêu thương, để cố gắng. Chính cách nhìn nhận khác biệt này tạo nên sự khác nhau trong cảm nhận về cuộc sống. Người biết ơn sẽ luôn thấy mình may mắn, trong khi người luôn mong cầu nhiều hơn sẽ chẳng bao giờ cảm thấy đủ. Biết ơn không có nghĩa là bằng lòng với hiện tại đến mức không còn phấn đấu, mà là ta có thể vừa hướng đến những điều tốt đẹp hơn, vừa trân trọng những gì đang có. Một người luôn cảm thấy thiếu thốn sẽ mãi chạy theo vòng luẩn quẩn của sự khao khát, luôn so sánh mình với người khác, luôn nghĩ rằng chỉ khi đạt được cái này, sở hữu cái kia, họ mới có thể hạnh phúc. Nhưng thực tế, nếu không biết ơn, dù có bao nhiêu cũng chẳng bao giờ thấy đủ. Một người có một bữa cơm giản dị, nhưng ăn trong sự trân quý, cảm nhận được vị ngọt của từng hạt gạo, vị thơm của từng miếng rau, họ sẽ thấy bữa ăn đó ngon lành. Nhưng một người dù ăn sơn hào hải vị mà lòng đầy oán trách, so đo, thì món ăn dù đắt đỏ đến đâu cũng không thể mang lại sự hài lòng. Lòng biết ơn không chỉ dành cho những điều lớn lao, mà còn xuất phát từ những điều nhỏ bé hàng ngày. Một cơn gió mát giữa ngày nắng, một lời hỏi han ấm áp, một buổi sáng thức dậy còn nhìn thấy ánh mặt trời, tất cả đều đáng để trân trọng. Chỉ khi biết ơn những điều nhỏ nhặt, ta mới nhận ra rằng cuộc sống này không hề thiếu thốn, chỉ là lòng ta có đủ rộng mở để đón nhận hay không. Có những người khi mất đi một thứ gì đó, họ mới giật mình nhận ra giá trị của nó. Khi còn đủ sức khỏe, họ không quan tâm đến việc chăm sóc bản thân, chỉ đến khi ốm đau mới ước gì mình có lại những ngày tháng mạnh khỏe. Khi còn người thân bên cạnh, họ vô tâm, nhưng đến khi mất đi rồi mới hối hận vì chưa từng trân trọng. Nếu ta có thể sớm nuôi dưỡng lòng biết ơn, ta sẽ không cần phải chờ đến khi mất đi mới hiểu thế nào là đáng quý. Một trong những điều tuyệt vời nhất về lòng biết ơn là nó có sức lan tỏa. Một người biết ơn thường có xu hướng đối xử tốt với người khác, vì họ hiểu giá trị của từng điều nhỏ bé trong cuộc sống. Họ ít phàn nàn hơn, ít oán trách hơn, và thay vào đó, họ gieo những năng lượng tích cực đến xung quanh. Khi ta biết ơn một ngày bình yên, ta sẽ không còn thấy cuộc sống quá nặng nề. Khi ta biết ơn những con người tốt đẹp đã xuất hiện trong đời, ta sẽ trân trọng những mối quan hệ hiện tại. Khi ta biết ơn chính bản thân mình, ta sẽ không còn trách móc những sai lầm trong quá khứ, mà học cách yêu thương chính mình hơn. Giàu có không phải là có thật nhiều, mà là cảm thấy đủ. Và để cảm thấy đủ, không có cách nào tốt hơn là nuôi dưỡng lòng biết ơn. Một tâm hồn giàu có không phải là một tâm hồn chất đầy vật chất, mà là một tâm hồn luôn nhìn thấy những điều tốt đẹp trong cuộc sống, luôn biết ơn từng khoảnh khắc, từng con người, từng bài học mà cuộc đời ban tặng. Khi biết ơn những gì đang có, bạn sẽ nhận ra rằng mình không hề thiếu thốn, mà chỉ là trước đây chưa nhìn thấy sự phong phú trong chính những điều giản dị quanh mình. Cuộc sống không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió.
Có những ngày ta phải đối diện với thất bại, mất mát. Có những khoảnh khắc tưởng chừng như mọi thứ sụp đổ. Nhưng chính trong những thời khắc ấy, nếu ta biết ơn, ta sẽ thấy rằng khó khăn không phải là kẻ thù, mà là người thầy vĩ đại nhất của cuộc đời. Nhiều người sợ hãi thử thách, ghét những điều không như ý xảy đến. Nhưng thử nghĩ mà xem, nếu không có những lần vấp ngã, làm sao ta biết cách đứng lên? Nếu không từng thất bại, làm sao ta trân trọng thành công? Nếu chưa từng bị phản bội, làm sao ta học được cách chọn đúng người để tin tưởng? Biết ơn khó khăn không có nghĩa là mong muốn chúng xảy đến, mà là khi chúng xuất hiện, ta không hoảng sợ, không oán trách, mà đón nhận với một tâm thế mạnh mẽ. Ta hiểu rằng mỗi thử thách đều là một bài học quý giá mà cuộc đời đang gửi đến cho ta. Một người từng thất bại trong kinh doanh có thể chán nản, gục ngã, tự trách mình. Nhưng nếu biết ơn trải nghiệm ấy, họ sẽ rút ra bài học, hiểu rõ hơn về thị trường, về con người, về cách làm việc. Lần sau, họ sẽ bước đi vững vàng hơn, khôn ngoan hơn. Và rồi một ngày, khi họ thành công, họ sẽ nhìn lại và biết rằng nếu không có những lần vấp ngã ấy, họ không thể có được ngày hôm nay. Một người bị phản bội trong tình yêu có thể đau đớn, có thể mất niềm tin. Nhưng nếu biết ơn, họ sẽ nhận ra rằng nhờ có lần tổn thương này, họ học được cách yêu thương bản thân hơn, học được cách chọn người phù hợp với mình hơn. Và rồi, khi gặp được người thực sự xứng đáng, họ sẽ thấy rằng những đau khổ trong quá khứ không còn là điều phải hối tiếc nữa. Khó khăn không phải là bất hạnh, mà là cơ hội để ta trưởng thành. Một viên kim cương chỉ có thể trở nên rực rỡ sau khi chịu áp lực cực lớn. Một thanh sắt bình thường chỉ có thể trở thành thanh kiếm sắc bén sau khi trải qua lửa đỏ và những cú rèn đập mạnh mẽ. Con người cũng vậy, chỉ khi đối mặt với thử thách, ta mới thấy hết được sức mạnh thật sự bên trong mình. Biết ơn khó khăn, bạn sẽ không còn thấy mình là nạn nhân của cuộc đời, mà sẽ trở thành người làm chủ số phận. Bạn sẽ nhìn mọi biến cố bằng con mắt của một người học hỏi, chứ không phải bằng sự than trách. Bạn sẽ thấy rằng mỗi lần cuộc đời đẩy bạn xuống, thực ra nó đang chuẩn bị để nâng bạn lên một tầm cao mới. Nếu bạn đang trải qua một giai đoạn khó khăn, đừng vội oán trách. Hãy hít thở sâu, bình tĩnh nhìn lại và tự hỏi, mình có thể học được điều gì từ điều này? Điều này đang rèn luyện mình trở nên mạnh mẽ hơn ở điểm nào? Khi thay đổi góc nhìn, bạn sẽ thấy rằng ngay cả trong nghịch cảnh, cuộc sống vẫn đang trao cho bạn những món quà vô giá. Có một sự thật mà nhiều người chỉ nhận ra khi đã quá muộn. Những người ở bên ta, dù là trong những khoảnh khắc nhỏ bé nhất, chính là món quà vô giá mà cuộc đời ban tặng. Chúng ta thường mãi chạy theo những thứ xa vời, tiền bạc, danh vọng, thành công, mà quên rằng hạnh phúc thật sự lại nằm trong những điều tưởng chừng bình thường nhất. Một bữa cơm gia đình, một cái ôm của cha mẹ, một tin nhắn quan tâm từ bạn bè. Khi ta biết ơn những người luôn ở bên cạnh, ta sẽ không bao giờ cảm thấy cô đơn, bởi ta hiểu rằng mình luôn được yêu thương theo một cách nào đó. Hãy nghĩ đến người mẹ vẫn thức khuya chờ cửa khi bạn về muộn, người cha lặng lẽ lo lắng cho bạn dù không nói ra, người bạn luôn sẵn sàng lắng nghe khi bạn cần một bờ vai tựa vào. Nếu không biết ơn họ, ta có thể vô tình xem sự hiện diện của họ là hiển nhiên. Nhưng đến một ngày, khi họ không còn ở đó nữa, ta mới hối tiếc vì đã không trân trọng đủ. Biết ơn những người bên cạnh không chỉ khiến bạn trở nên hạnh phúc hơn, mà còn lan tỏa năng lượng tích cực đến họ. Khi bạn trân trọng một ai đó, họ cũng sẽ cảm nhận được và đáp lại bằng sự chân thành. Một lời cảm ơn, một cái ôm, một tin nhắn động viên, đôi khi chỉ cần những điều nhỏ bé ấy cũng có thể khiến ai đó cảm thấy ấm lòng. Tình yêu thương không phải là thứ cứ cho đi là mất đi. Ngược lại, càng biết ơn và trân trọng những người xung quanh, bạn càng nhận lại nhiều yêu thương hơn. Một người biết nói lời cảm ơn, biết thể hiện sự trân trọng với người khác, sẽ luôn có những mối quan hệ bền chặt và ý nghĩa. Hãy thử dành một chút thời gian để nghĩ về những người đang đồng hành cùng bạn trong cuộc đời này. Họ có thể là gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, hay thậm chí là một người xa lạ
đã từng giúp đỡ bạn một lần nào đó. Hãy trân quý họ khi còn có thể, bởi không ai có thể ở bên ta mãi mãi. Một ngày nào đó, khi quay đầu nhìn lại, bạn sẽ không hối tiếc vì đã yêu thương và biết ơn đủ nhiều. Có một quy luật vô hình nhưng đầy quyền năng trong cuộc sống. Bạn càng biết ơn, cuộc sống sẽ càng tặng bạn nhiều hơn. Điều này không phải là phép màu hay điều gì huyền bí, mà đơn giản đó là cách vũ trụ phản hồi lại với tấm lòng của bạn. Khi bạn biết ơn, bạn không chỉ nhận ra giá trị của những gì mình đang có, mà còn mở rộng trái tim để đón nhận thêm những điều tốt đẹp khác. Nhiều người dành cả đời để theo đuổi tiền bạc, danh vọng, vật chất xa hoa, nghĩ rằng khi có đủ, họ sẽ hạnh phúc. Nhưng nghịch lý nằm ở chỗ càng theo đuổi, họ càng cảm thấy thiếu thốn. Khi đạt được một điều gì đó, họ lại muốn nhiều hơn nữa. Và chẳng mấy chốc, họ rơi vào vòng xoáy không đáy của tham vọng. Sự bất mãn, cảm giác thiếu thốn và khao khát không hồi kết khiến họ mệt mỏi, bận rộn mà không hề thực sự hạnh phúc. Nhưng hãy thử nhìn những người có lòng biết ơn. Họ có thể không có quá nhiều tiền bạc, nhưng trong ánh mắt họ luôn ánh lên sự bình an. Họ trân trọng từng khoảnh khắc, từng con người, từng điều nhỏ bé trong cuộc sống. Một bữa cơm đơn giản nhưng ấm cúng bên gia đình, một ngày làm việc hiệu quả, một người bạn sẵn sàng lắng nghe, hay thậm chí là một buổi sáng đẹp trời. Tất cả đều trở thành những điều đáng quý. Và khi họ trân trọng, họ cũng nhận lại nhiều hơn. Vì sao? Lòng biết ơn giúp bạn nhìn thấy sự phong phú của cuộc sống. Khi bạn biết ơn những gì đang có, bạn sẽ nhận ra rằng mình không hề thiếu thốn. Một người luôn cảm thấy đủ đầy sẽ không sống trong sự lo lắng hay sợ hãi, mà thay vào đó là sự an nhiên, niềm vui và sự rộng mở. Khi đó, bạn không chỉ giữ được những gì mình đang có, mà còn thu hút thêm nhiều điều tốt đẹp hơn. Giống như một khu vườn được tưới nước mỗi ngày, cuộc sống của bạn sẽ ngày càng xanh tươi, tràn ngập những bông hoa rực rỡ. Bạn càng biết ơn, những cơ hội tốt đẹp sẽ càng đến với bạn. Khi bạn trân trọng công việc hiện tại, bạn sẽ làm việc với sự tận tâm. Từ đó cơ hội thăng tiến hoặc những bước tiến mới trong sự nghiệp sẽ tự nhiên xuất hiện. Khi bạn biết ơn những người xung quanh, họ cũng sẽ cảm nhận được sự chân thành và đối xử với bạn bằng tất cả tấm lòng. Khi bạn biết ơn chính bản thân mình, bạn sẽ tự tin hơn, yêu thương bản thân hơn. Từ đó thu hút những điều tích cực đến với cuộc đời mình. Một câu chuyện đáng suy ngẫm về lòng biết ơn và sự giàu có của cuộc sống đến từ một người đàn ông từng rất nghèo khó. Anh ta từng cảm thấy bản thân kém may mắn, cuộc đời bất công và không ngừng than phiền về số phận. Nhưng rồi, một ngày nọ, anh quyết định thay đổi. Thay vì tập trung vào những gì mình không có, anh bắt đầu biết ơn những điều nhỏ bé. Một ngày mới để sống, đôi chân để đi, đôi tay để làm việc, một bữa ăn đơn giản nhưng no đủ. Dần dần, cuộc sống của anh bắt đầu chuyển biến. Anh trở nên vui vẻ hơn, công việc thuận lợi hơn và những cơ hội mới cũng đến nhiều hơn. Chẳng bao lâu sau, anh không chỉ giàu có về vật chất mà còn tràn đầy hạnh phúc. Sức mạnh của lòng biết ơn nằm ở chỗ khi bạn tập trung vào những điều tốt đẹp, bạn sẽ thu hút thêm nhiều điều tốt đẹp hơn. Đây không phải là một phép màu hay sự may mắn ngẫu nhiên, mà đơn giản là sự thay đổi trong tư duy và cách nhìn nhận cuộc sống. Khi bạn luôn trong trạng thái tích cực, bạn sẽ nhìn thấy cơ hội ngay cả trong những hoàn cảnh tưởng chừng khó khăn nhất. Bạn sẽ tìm ra hướng đi ngay cả khi mọi thứ tưởng chừng bế tắc. Và quan trọng nhất, bạn sẽ thấy mình đủ đầy ngay cả khi chưa có quá nhiều. Hãy thử bắt đầu bằng những hành động nhỏ. Mỗi sáng thức dậy, thay vì vội vàng với công việc và những lo toan, hãy dành 1 phút để biết ơn, vì bạn vẫn còn có một ngày mới để sống, để yêu thương và để thực hiện những điều ý nghĩa. Khi ăn một bữa cơm, hãy trân trọng từng hạt gạo, từng món ăn, vì không phải ai trên thế giới này cũng may mắn có được một bữa ăn đủ đầy. Khi nói chuyện với người thân, bạn bè, hãy biết ơn vì họ vẫn đang ở bên bạn, lắng nghe và chia sẻ cùng bạn. Cuộc sống không phải lúc nào cũng suôn sẻ, và
ai cũng có những lúc gặp khó khăn, thử thách. Nhưng ngay cả trong những thời điểm ấy, nếu bạn vẫn có thể tìm thấy điều để biết ơn, bạn sẽ thấy mình mạnh mẽ hơn. Biết ơn vì những bài học mà thử thách mang lại. Biết ơn vì bạn vẫn còn cơ hội để thay đổi. Biết ơn vì những người luôn bên cạnh động viên bạn. Khi bạn thay đổi góc nhìn, những điều bạn trải qua cũng sẽ thay đổi. Hãy tin rằng vũ trụ luôn phản hồi lại với năng lượng mà bạn phát ra. Khi bạn sống trong sự biết ơn, bạn sẽ nhận lại những điều xứng đáng. Biết ơn không có nghĩa là bạn không cần cố gắng hay không cần đặt ra mục tiêu cao hơn. Ngược lại, lòng biết ơn giúp bạn vững vàng trên hành trình của mình, giúp bạn có một tâm thái bình an, không bị cuốn vào sự so sánh hay ganh đua không cần thiết. Khi đó, dù bạn đạt được bao nhiêu đi chăng nữa, bạn vẫn cảm thấy trọn vẹn. Hãy thử sống một ngày với lòng biết ơn. Biết ơn vì bạn đang có một cơ thể khỏe mạnh. Biết ơn vì bạn có cơ hội học hỏi và phát triển. Biết ơn vì bạn có những người yêu thương bên cạnh. Rồi bạn sẽ thấy, khi bạn càng biết ơn, cuộc sống sẽ càng tặng bạn nhiều hơn. Không chỉ là vật chất mà còn là sự bình an, niềm vui và ý nghĩa thực sự. Có hai kiểu người trên đời. Một kiểu luôn nhìn vào những gì mình chưa có, lúc nào cũng thấy thiếu thốn. Họ so sánh bản thân với người khác, luôn cảm thấy chưa đủ, luôn khao khát nhiều hơn. Họ tin rằng hạnh phúc nằm ở một nơi xa xôi. Chỉ khi đạt được nhiều tiền bạc hơn, một ngôi nhà rộng lớn hơn hay một danh vọng cao hơn, họ mới có thể cảm thấy trọn vẹn. Nhưng càng theo đuổi, họ lại càng thấy thiếu hụt, như người chạy theo đường chân trời, càng đi càng xa mà chẳng bao giờ chạm đến. Một kiểu khác lại trân trọng những gì đang có, nên lúc nào cũng thấy đủ đầy. Họ không sống bằng sự thiếu thốn, mà sống bằng sự biết ơn. Họ cảm nhận được giá trị của những điều giản dị quanh mình. Một buổi sáng bình yên, một bữa cơm gia đình, một cơn gió mát lành. Họ không xem thường những thứ nhỏ bé, vì họ hiểu rằng tất cả đều là những món quà vô giá của cuộc đời. Sự khác biệt giữa hai kiểu người này không nằm ở vật chất, mà nằm ở tâm thế sống. Có những người giàu có về tài sản, nhưng lại nghèo nàn trong tâm hồn. Họ lo lắng, bất an, lúc nào cũng sợ mất đi những gì mình có. Ngược lại, có những người dù không có nhiều của cải, nhưng vẫn sống một cuộc đời hạnh phúc, vì họ biết trân trọng từng khoảnh khắc, từng điều nhỏ nhoi mà cuộc sống ban tặng. Người giàu có nhất không phải người sở hữu nhiều nhất, mà là người biết ơn nhiều nhất. Khi bạn biết ơn, bạn không còn tập trung vào những gì mình thiếu, mà cảm nhận được sự sung túc ngay trong hiện tại. Biết ơn giúp bạn nhìn ra giá trị trong những điều bình thường, biến mỗi ngày trở thành một ngày đáng sống. Khi biết ơn công việc, bạn không còn xem nó là gánh nặng. Bạn không chỉ làm vì tiền bạc hay trách nhiệm, mà làm với niềm vui, với sự tận tâm. Khi bạn làm việc bằng lòng biết ơn, bạn sẽ không ngừng học hỏi, trau dồi bản thân. Và khi bạn làm tốt công việc của mình, cơ hội tự nhiên sẽ đến. Người có thái độ biết ơn công việc luôn được đánh giá cao, vì họ không chỉ làm việc với năng suất, mà còn truyền năng lượng tích cực đến những người xung quanh. Khi biết ơn sức khỏe, bạn sẽ trân trọng bản thân nhiều hơn. Bạn sẽ chăm sóc cơ thể bằng cách ăn uống lành mạnh, rèn luyện thể chất, nghỉ ngơi đúng cách. Khi bạn thực sự yêu thương cơ thể mình, bạn sẽ không tùy tiện hủy hoại nó bằng những thói quen xấu. Và khi bạn giữ gìn sức khỏe, cơ thể bạn sẽ ngày càng mạnh mẽ, tinh thần bạn sẽ ngày càng sáng suốt. Khi biết ơn những bài học trong cuộc sống, dù là những bài học đến từ thành công hay thất bại, bạn sẽ nhận ra rằng mọi trải nghiệm đều có giá trị. Những vấp ngã không phải để bạn gục ngã, mà để bạn trưởng thành hơn. Những khó khăn không phải để khiến bạn sợ hãi, mà để giúp bạn mạnh mẽ hơn. Khi bạn biết ơn những điều đã qua, con đường phía trước của bạn sẽ rộng mở, vì bạn đã học được cách đối diện với cuộc đời bằng một tâm thế vững vàng. Biết ơn không phải là điều xa vời, mà là một lựa chọn mỗi ngày. Hãy thử bắt đầu buổi sáng bằng một suy nghĩ biết ơn. Biết ơn vì bạn vẫn còn một ngày mới để sống, để yêu thương, để trải nghiệm. Hãy thử dành một phút trước khi đi ngủ để nghĩ về những điều tốt đẹp
đã đến trong ngày. Khi bạn tập trung vào những điều tích cực, cuộc sống của bạn sẽ tràn đầy niềm vui và sự đủ đầy. Những người biết ơn không phải vì cuộc sống của họ hoàn hảo, mà vì họ đã học cách tìm thấy vẻ đẹp trong những điều chưa hoàn hảo. Họ không đợi đến khi có tất cả mới biết ơn, mà biết ơn ngay từ những điều nhỏ nhất. Chính lòng biết ơn đã biến cuộc sống của họ trở nên giàu có theo một cách không gì có thể đo đếm được. Cuộc sống sẽ luôn có những điều khiến ta chưa hài lòng, nhưng khi ta chọn biết ơn, ta sẽ thấy rằng mình đã có quá nhiều. Và khi bạn càng biết ơn, cuộc sống sẽ càng tặng bạn nhiều hơn. Cuộc sống là một vòng tuần hoàn của năng lượng. Khi bạn tập trung vào những gì mình thiếu, bạn chỉ nhìn thấy sự mất mát, hụt hẫng. Ngày hôm nay, bạn ước có một chiếc xe hơi. Ngày mai, bạn lại muốn một căn nhà lớn hơn. Khi đạt được những thứ đó, bạn lại so sánh với người khác và tiếp tục chạy theo những thứ xa vời hơn. Cảm giác không đủ trở thành một vòng luẩn quẩn, không có điểm dừng. Bạn có thể giàu về tiền bạc, nhưng lại nghèo trong tâm hồn, vì lúc nào cũng thấy thiếu. Ngược lại, khi bạn biết ơn những gì đang có, bạn sẽ cảm thấy đủ đầy. Một bữa cơm ngon, một người bạn chân thành, một ngày mới tràn đầy năng lượng. Tất cả những điều giản dị ấy lại là sự giàu có thực sự. Không cần phải đợi đến khi có nhiều tiền mới thấy hạnh phúc, bởi hạnh phúc không đến từ những gì bạn sở hữu, mà đến từ cách bạn nhìn nhận cuộc sống. Cuộc sống luôn phản chiếu suy nghĩ của bạn. Khi bạn biết ơn, bạn sẽ nhận được nhiều hơn. Khi bạn oán trách, cuộc sống sẽ lấy đi những gì bạn có. Đó không phải là phép màu hay một quy luật xa vời, mà là cách bạn tạo ra năng lượng cho chính mình. Một người luôn biết ơn sẽ có thái độ sống tích cực, dễ dàng nhận ra cơ hội và tận hưởng hạnh phúc trong những điều nhỏ bé. Ngược lại, một người chỉ nhìn vào thiếu thốn sẽ luôn cảm thấy đời bất công, vì họ không nhìn thấy những điều tốt đẹp ngay trước mắt. Hãy thử một lần thay đổi. Mỗi ngày khi thức dậy, hãy nói lời cảm ơn vì một ngày mới lại đến. Cảm ơn cơ thể đã giúp bạn di chuyển, làm việc, cảm nhận thế giới. Cảm ơn những người xung quanh, dù họ mang đến niềm vui hay thử thách, bởi họ đều giúp bạn trưởng thành hơn. Khi bạn bắt đầu thực hành lòng biết ơn, bạn sẽ nhận ra thế giới này thật sự giàu có, không phải bằng vật chất, mà bằng những điều ý nghĩa mà bạn đang có. Giàu có không phải là có nhiều, mà là cảm thấy đủ. Và khi bạn cảm thấy đủ, bạn mới thực sự giàu có. Nếu bạn cũng tin rằng biết ơn là chìa khóa mở ra cánh cửa hạnh phúc, hãy để lại một bình luận bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của bạn. Bạn đã từng trải qua khoảnh khắc nào mà lòng biết ơn giúp bạn thay đổi cách nhìn về cuộc sống chưa? Đừng quên nhấn like nếu bạn thấy video này ý nghĩa, và chia sẻ để lan tỏa năng lượng tích cực đến nhiều người hơn. Nếu bạn muốn đón nhận thêm những nội dung như thế này, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem video. Chúc bạn luôn sống với một trái tim biết ơn và tìm thấy sự đủ đầy trong từng khoảnh khắc của cuộc đời.